Hello, xin chào tất cả mọi người. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ giải bài LeetCode số 198, House Robber. Mình có một cái mảng num với một ô ở trong cái mảng. Nó giống như là một căn nhà. Mình sẽ vào vai là một người trộm. Nếu như mình trộm một căn nhà, mình sẽ nhận được cái số tiền tương ứng với lại giá trị ở trong cái mảng đó. Và có một điều lưu ý là mình không được trộm hai căn nhà liền kề nhau. Ví dụ nếu như mình trộm căn nhà số 1 thì mình không được trộm hai căn nhà kế bên. Có nghĩa là mình không được trộm căn nhà số 0 hoặc là căn nhà số 2. Mục tiêu của mình ở trong bài này là phải trộm được nhiều tiền nhất từ những căn nhà này, và mình vẫn phải đảm bảo là mình không được trộm hai căn nhà liền kề nhau. Ở trong ví dụ số 1, nếu như mình trộm ô đầu tiên thì mình sẽ không được trộm ở cái ô bên cạnh và mình chỉ còn lại ô số 2 hoặc là ô số 3. Thì đương nhiên để mà tối ưu hóa cái lợi nhuận thì mình sẽ trộm ô có số tiền cao hơn, chính là ô số 2. Và vì mình đã trộm ô số 2 rồi, mình cũng không được trộm ở cái ô kế bên, ô số 3. Tổng số tiền mình thu được tại đây sẽ là 4. Và đây là số tiền nhiều nhất mà mình có thể trộm được ở trong cái ví dụ 1. Thì mình sẽ trả về 4. Mình vẫn sẽ sử dụng quy hoạt động để mình giải quyết bài toán này. Vậy thì bây giờ mình sẽ đi vô cách giải thôi. Mình đã vẽ lại cái mảng num, nó sẽ có 5 ô. Mình sẽ set với mỗi ô hoặc là với mỗi một căn nhà tại vị trí i. Mình phải gọi DFS tại vị trí i. Lúc này mình sẽ có hai sự lựa chọn. Lựa chọn đầu tiên, mình sẽ chọn trộm tại căn nhà i. Số tiền mình trộm được sẽ bằng 5i. Và mình phải tiếp tục trộm thêm những căn nhà khác. Vì mình đã trộm căn nhà tại vị trí i, mình không được trộm căn nhà ở bên cạnh nó. Mình phải chọn ra những ô khác để mình trộm. Mình đã quay trở lại cái vấn đề cũ. Mình phải trộm nhiều tiền nhất từ cái mảng con này, và mình phải đảm bảo rằng mình không được trộm hai căn nhà liền kề nhau. Thì đây chính là một cái subproblem. Mình phải gọi lại DFS từ vị trí y cộng 2. Thì cũng giống như lúc này mình đang dịch chuyển y từ index số 0 sang y có vị trí index số 2. Hoặc là mình có cách thứ hai, mình bỏ qua, mình đi trộm ở căn nhà kế tiếp. Bài toán này trở nên thành một cái vấn đề nhỏ hơn. Từ cái mảng con này, mình phải trộm được nhiều tiền nhất, và mình cũng phải đảm bảo là mình không được trộm tại hai ô liền kề nhau. Vậy nên ở lựa chọn thứ hai, mình sẽ gọi DFS tại vị trí i cộng 1. Tại mỗi vị trí i, mình có hai sự lựa chọn. Hoặc là mình chọn căn nhà này, hoặc là mình bỏ qua, mình đi chọn ở căn nhà kế tiếp. Giữa hai cái phương án này, thì phương án nào mình chọn được nhiều tiền hơn, thì mình sẽ trả về phương án đó. Thì nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Ok, vậy thì decision tree của mình sẽ trông như thế nào? Đầu tiên, mình sẽ có hai sự lựa chọn. Hoặc là mình cướp ở căn y bằng 0, hoặc là mình bỏ qua căn số 0, mình cướp tại căn y bằng 1. Nếu như mình chọn cướp tại ô số 0 thì mình sẽ bỏ qua ô số 1. Cái y mới của mình sẽ bắt đầu từ đây. Hoặc là mình sẽ cướp căn y bằng 2, hoặc là mình không cướp căn y bằng 2, mình sẽ cướp căn kế bên là y bằng 3. Cũng tương tự như vậy. Từ y bằng 2, mình sẽ skip qua ô số 3, mình sẽ cướp tại ô số 4, hoặc là mình không cướp tại ô số 4, mình sẽ bắt đầu cướp từ ô số 5. Tại y bằng 3, mình sẽ bỏ qua ô số 4, mình sẽ cướp tại ô số 5, hoặc là mình sẽ cướp tại ô số 6. Thì lúc này cái y của mình đã ra khỏi mảng rồi, nên là mình có thể dừng lại được. Tại đây y bằng 4 của mình cũng có thể vẽ sâu xuống thêm nữa, nhưng mà nó sẽ ra khỏi cái mảng. Nên là để đơn giản, mình sẽ không vẽ. Mình qua phía bên phải, tại vị trí y bằng 1. Mình có thể bỏ qua ô số 2 và mình đi cướp ô số 3. Hoặc nếu mình không cướp ô số 3, mình có thể cướp bắt đầu từ ô số 4. Mình có thể thấy những cái subproblem nó được lặp lại. Nếu như cái mảng này nó có nhiều ô nữa thì nó sẽ có nhiều cái subproblem của mình bị lặp lại. Nên lúc này mình có thể sử dụng catching. Mình sẽ nói qua độ phức tạp một tí. Time complexity theo cách thường sẽ là of 2 mũ n. Nếu như mình không có catch, và nếu như mình áp dụng catch, nó sẽ là of n. Bởi vì mình tính toán cho mỗi vị trí có một lần. Space complexity của mình cũng sẽ là of n cho cả hai trường hợp. Mình sẽ đi định nghĩa hàm DFS của mình. Cái điểm dừng của mình như thường lệ, nếu như mà cái y này vượt qua cái mảng 5 thì mình sẽ trả về 0. Ngược lại, mình sẽ có hai sự lựa chọn. Hoặc là mình include, có nghĩa là mình bao gồm cái giá trị tại ô số i. Hoặc nói cách khác là mình chọn trộm tại ô số i thì sẽ bằng 5 tại i. Và mình lại tiếp tục gọi cái hàm DFS tại vị trí y cộng 2. Tại vì mình không được trộm tại ô kế bên y cộng 1. Hoặc cái lựa chọn thứ hai của mình là mình sẽ bỏ qua, hoặc là mình không trộm tại ô i. Thì lúc này cái số tiền mà mình có thể thu được sẽ bằng DFS tại y cộng 1. Và giữa hai phương án này, mình chỉ việc trả về phương án nào mà mình thu được nhiều tiền hơn. Sẽ mình max giữa include và skip. Và đương nhiên, mình sẽ gọi hàm DFS từ vị trí đầu tiên là vị trí số 0. Thì đây chính là cái cách top-down approach.
Mình có thể tối ưu thời gian thực thi bằng cách mình thêm catch vô. Mình sẽ thêm cái catch của mình sẽ là một cái dictionary. Nếu như mình đã tính toán cái y này rồi, nếu như y ở trong catch, mình sẽ trở về cái giá trị catch tại y. Và tại đây khi mình đã tính toán xong xuôi hết, mình sẽ catch cái kết quả này lại. Và mình vẫn sẽ trả về cái kết quả này. Với cái cách memoization, time complexity sẽ là of n và space complexity cũng sẽ là of n. Bây giờ mình sẽ qua cách bottom up thôi. Bây giờ mình sẽ đi qua cách bottom up, có nghĩa là mình sẽ đi từ dưới lên trên. Mình có thêm một cái mảng mới, mình gọi là DB. Mình sẽ có thêm hai vị trí mới là ô số 5 và ô số 6. Có giá trị là 0, giống như cái base case hoặc là cái điểm dừng của mình. Mình bắt đầu từ ô số 4, mình sẽ có hai lựa chọn. Hoặc là mình chọn từ ô số 4 thì nó sẽ bằng 5 cộng với lại DB tại y cộng 2 sẽ là cộng với lại 0. Hoặc là mình không chọn từ ô số 4 thì sẽ bằng DB cộng 1 chính là 0. Vậy đương nhiên là mình phải lấy cái giá trị lớn hơn thì nó sẽ bằng 5. Tại ô số 3 cũng vậy. Hoặc là mình chọn tại ô số 3 sẽ bằng 4 cộng với lại 0. Hoặc là mình không chọn tại ô số 5 thì sẽ bằng dB tại y cộng 1 chính là bằng 5. Giá trị tại ô số 3 vẫn sẽ là 5. Tại ô số 2 hoặc là mình lấy giá trị tại ô số 2 là sẽ bằng 3 cộng với lại dB tại y cộng 2 chính là cộng với 5. Hoặc là mình không lấy giá trị tại y bằng 2 thì lúc này sẽ bằng dB tại y cộng 1 chính là bằng 5. Thì đương nhiên là ở đây mình phải lấy cái đầu tiên có giá trị là 8. Tại ô số 1 cũng tương tự như vậy thì mình sẽ có 2 cộng với lại dB tại y cộng 2 chính là 5 hoặc là dB tại y cộng 1 chính là bằng 8. Số 8 có giá trị lớn hơn. Tại ô số 0 mình sẽ có 1 cộng với lại dB tại y cộng 2 chính là cộng với 8 hoặc là tại dB tại y cộng 1 chính là bằng 8 thì đương nhiên là mình sẽ lấy cái ô đầu tiên nó có giá trị là 9. Mình chỉ việc trả về cho cái ô đầu tiên thì cái số tiền mà mình có thể trộm được nhiều nhất là bằng 9. Mình cũng có thể tối ưu hơn nữa bằng cách là không sử dụng thêm một cái array. Thì để tính toán tại mọi vị trí, mình chỉ cần biết hai ô trước đó. Nên là thay vì có một cái mảng này, mình chỉ có hai biến. Mình sẽ gọi là drop 1 và drop 2. Chúng sẽ có giá trị đầu tiên là 00, giống như là hai cái base case của mình. Tại vị trí số 4, thì tại đây mình cũng sẽ có hai lựa chọn. Hoặc là bằng 5 cộng với lại drop 2 là 0, hoặc là bằng drop 1 là bằng 0. Thì mình phải lấy giá trị lớn hơn, chính là bằng số 5. Và mình là dịch chuyển drop 1 và drop 2 lên một đơn vị. Mình đi tính toán tại ô số 3, hoặc là mình chọn tại ô số 3 là bằng 4, cộng với lại drop 2 là 0, hoặc là bằng drop 1 chính là bằng 5. Giá trị của mình lúc này tại ô số 3 sẽ bằng 5. Và mình cũng sẽ lại dịch chuyển drop 1 và drop 2 lên. Mình cũng sẽ lặp lại những cái bước tương tự cho những cái ô tiếp theo. Tại ô số 2 giá trị của nó sẽ bằng 8, tại ô số 1 giá trị của nó cũng sẽ bằng 8. Và tại ô số 0 giá trị của nó sẽ bằng 9. Thì khi mà mình tính toán tại ô số 0 thì lúc này drop 1 của mình sẽ bằng 9 và drop 2 của mình sẽ bằng 8. Mình chỉ việc trả về ô đầu tiên chính là trả về cái drop 1 của mình là bằng 9. Mình phân tích độ phức tạp. Time complexity sẽ là of n, bởi vì mình chỉ có một vòng lặp đi qua n số cho hai cách. Và space complexity sẽ là of n. Nếu như mình xài cách đầu tiên, mình sẽ phải có thêm một cái mảng mới. Nó sẽ tốn n chỗ. Hoặc là cách thứ hai, mình chỉ có hai biến drop 1 và drop 2, mình không phải tốn thêm một cái bộ nhớ nào. Sẽ là of 1 hoặc là một cái constant. Vậy thì bây giờ mình sẽ đi vô phần code thôi. Mình sẽ có một cái mảng db. Nó sẽ có độ dài là len 5 cộng 2. Bởi vì mình cần thêm 2 ô cho cái base case. For e in range len 5. Mình sẽ đi từ dưới lên nên là mình sẽ dùng hàm reverse. Tại mỗi vị trí i, mình có hai lựa chọn. Hoặc là mình include sẽ bằng 5 stack i cộng với lại db tại y cộng 2. Hoặc là mình skip, mình bỏ qua sẽ bằng db tại y cộng 1. Và cuối cùng db tại i sẽ bằng max giữa include và skip. Mình chỉ việc trả về db tại vị trí số 0. Với cái cách này, time complexity của mình sẽ là of n và space complexity của mình cũng sẽ là of n. Mình có thể tối ưu cái space hơn nữa bằng cách là thay vì mình dùng thêm một cái array, mình sẽ sử dụng hai biến drop 1 và drop 2 sẽ bằng 0 và 0 cho hai cái base case đầu tiên. Về lúc này include của mình
Thay vì TMP là y cộng 2 sẽ bằng drop 2 và skip của mình sẽ bằng drop 1. Lúc này mình sẽ gán lại drop 1 và drop 2. Drop 1 của mình sẽ bằng max giữa include và skip và drop 2 của mình sẽ bằng drop 1. Mình chỉ việc trở về drop 1. Với cái cách này, space complexity sẽ là of 1. Và bây giờ mình sẽ submit cái solution của mình nhé. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu như các bạn muốn luyện thêm về LeetCode thì có thể cân nhắc channel của mình. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.